mọi người, cảm ơn mọi người, chúc mọi người buổi tối vui vẻ, muôn lửa đốt tươi trên môi mọi người. Cảm ơn mọi người. Ok, thực sự là lần đầu tiên em đến đây thì thật sự là rất là vui, em cảm ơn anh rất là nhiều. Ok, thì ca khúc tiếp theo, bạn này thì em đọc tên thì chắc là